Hai đội chơi, mỗi đội 2 thành viên, một nghệ sĩ Việt Nam kết hợp với một người bạn đồng hành nước ngoài, xuất phát cùng một thời điểm. Điểm xuất phát của đội này là đích đến của đội kia. Mỗi đội chơi sẽ được cung cấp một chiếc xe máy Yamaha Novo SX, một tấm bản đồ hành trình, một cuốn từ điển để có thể vượt qua những rào cản về ngôn ngữ. Với những vật dụng này, hai đội chơi sẽ cùng trải qua những trải nghiệm kỳ thú trong cuộc đua tài hấp dẫn, vượt qua rào cản ngôn ngữ và văn hóa. Mỗi ngày, một đội chơi đều phải hoàn thành số km quy định bằng xe máy. Nếu đảm bảo quãng đường quy định hàng ngày, đội chơi sẽ ghi được 10 điểm. Nếu cả hai thành viên của đội cùng đồng hành hết quãng đường quy định nói trên, sẽ được thưởng thêm 5 điểm. Mỗi thử thách nhiệm vụ của chương trình đưa ra đều kèm theo số điểm nhất định. Vào cuối mỗi ngày, đội chơi phải thực hiện 2 phần thử thách cố định, kiểm tra độ hiểu ý giữa hai thành viên. Nếu hai thành viên trong đội có câu trả lời phỏng vấn khớp nhau, đồng thời có sự phối hợp ăn ý với nhau trong việc hoàn thành các nhiệm vụ, được 20 điểm. Nếu chưa có phối hợp ăn ý, mỗi thành viên đưa ra lời phàn nàn, đội bị trừ 10 điểm. Kiểm tra ngôn ngữ, học ít nhất 10 từ mới ngôn ngữ của bạn đồng hành. Nếu cả hai thành viên đều xuất sắc nhớ chọn 10 từ được 10 điểm. Khi hai đội cùng về đích, đội nào có tổng số điểm tích lũy của cả hành trình cao hơn sẽ giành chiến thắng chung cuộc và giành giải thưởng của chương trình trị giá 50 triệu đồng. Chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi hành trình bạn đường hợp ý giữa hai đội Minh Triệu Nacho và Khương Ngọc Chicago. Chỉ có một mình trong suốt ngày thứ ba vì Chicago ngã bệnh, nhưng Khương Ngọc vẫn tiếp tục lên đường, thất bại ở nhiệm vụ trèo thuyền thúng sang ngọn hải đăng Cây Gà. Nhưng ngay sau đó, với sự giúp đỡ của một khách du lịch người Nhật, Khương Ngọc đã hoàn thành nhiệm vụ sáng tạo các tư thế chụp hình trên ngọn hải đăng và mang về 10 điểm đầu tiên. Khí thế chuyển qua thử thách thứ hai, Khương Ngọc đã khiến những người dân thôn Hậu Xanh, Ninh Thuận trầm trồ thán phục khi có thể đếm chính xác bầy cừu 152 con của anh Viết và tìm được mật thư buộc trên cổ chú cừu khỏe nhất đàn. 20 điểm dành cho đội Khương Ngọc. Trên đà chiến thắng, Khương Ngọc rất nhanh chóng suy luận và tìm được khách sạn ở Cam Ranh để dễ dàng ghi thêm 10 điểm. Đội Khương Ngọc cũng có thêm 20 điểm từ chương trình nhờ việc chinh phục 237 km bằng xe máy trong suốt ngày thứ ba. Tuy nhiên, sức khỏe của Chicago không chỉ ảnh hưởng tới việc thực hiện các nhiệm vụ mà còn khiến việc học ngôn ngữ chỉ hoàn thành một nửa và chỉ có 5 điểm. Tương tự như vậy, sự hiểu ý cũng không được như ngày hôm qua và cũng chỉ nhận được 10 điểm. Cho đến bây giờ, tổng điểm của đội Khương Ngọc Chicago là 75 điểm. Trong khi đó, đội Minh Triệu cũng khởi đầu ngày hành trình thứ ba không mấy thuận lợi vì vết thương cũ của Minh Triệu tái phát nên trong nhiệm vụ bắt tôm thì chỉ có mình Nacho thực hiện và ghi được 5 điểm. Quyết tâm cao độ, cho dù liên tục lật thuyền nhưng Minh Triệu và Nacho vẫn giành được 20 điểm khi có thể cùng nhau chèo thuyền về đích. Nhiệm vụ tìm mật thư dưới bụng cá sấu không quá khó khăn để Nacho có thể thuần phục chú cá sấu bé nhỏ này và mang về 10 điểm cho đội. Nacho tiếp tục khiến Minh Triệu thán phục khi dễ dàng có thêm 10 điểm sau màn trình diễn bản nhạc Besame Mucho tại Giang Bay. Tuy chỉ ghi được 5 điểm cho phần thử thách ngôn ngữ, nhưng với sự hiểu nhau tuyệt vời, Minh Triệu và Nacho đã giành trọn vẹn 20 điểm trong phần hiểu ý này. Tổng điểm ngày 3 của đội Minh Triệu và Nacho là 90 điểm. Sau 3 ngày hành trình, hiện tại đội Minh Triệu được 245 điểm, đội Khương Ngọc đang có 235 điểm. Khoảng cách 10 điểm chưa đủ an toàn cho đội Minh Triệu, trong khi Khương Ngọc đang rất tự tin và khát khao chiến thắng. Ngày hôm nay hai đội sẽ thi đối kháng ở Nha Trang. Chúng ta cùng chờ đón ngày thứ tư của hành trình bạn đường hợp ý. Quý vị thân mến, ngày hôm nay là bắt đầu ngày thử thách thứ tư. Và ngày hôm qua thì mình nhận được một thông tin là Chicago quyết định rút lui, không tham gia cùng làm nhiệm vụ nữa. Và bây giờ cái việc đầu tiên mà mình làm ngày hôm nay là gọi điện cho nhóm bên kia. It's calling. Hello. Alo, Minh Triệu hả em? Dạ. Tình hình ngày hôm qua anh đã nhận được một thông tin là Chicago xin rút lui khỏi chương trình bởi vì lý do sức khỏe. Theo thể lệ của chương trình thì khi mà một bạn đồng hành vì lý do sức khỏe mà xin rút lui khỏi chương trình thì anh sẽ được chương trình cung cấp cho một người bạn đồng hành mới. Và anh gọi điện để thông báo cho em biết. Thì cái việc đó rất là tốt cho anh. Tại vì nói chung là làm em cũng thấy những cái nhiệm vụ của chương trình cũng hơi gian nan đó. Cho nên là một mình thì cũng em thấy là cũng không khả quan cho lắm. Anh hiểu rồi, anh hiểu với em rồi. Rồi, chúc anh may mắn nha.彼はすごい頑張り屋なのでそのまま頑張ってこうミッションをクリアしていってほしいなって思ってます。そうですね、私はもうちゃんと話して他
他のパートナーで頑張ってもらってすごい彼を応援してるので、そういう形で頑張ってもらいたいなと思います。Chikako. Morning. How are you? Mama. So. Hôm nay mình làm thử thách tiếp nha. Rồi thôi hiểu rồi. Cảm ơn Chikako vì 3 ngày vừa qua. 私もすごい楽しかったし、すごい3日間だけど頑張ってよかったなって思ってるから、もうありがとう。Thank you. Thank you. Ngày hôm nay là ngày hai đội sẽ gặp nhau và thi đấu đối kháng ở Nha Trang. Nhưng vấn đề là hiện giờ muốn thi đấu đối kháng thì mình phải có người bạn đồng hành của mình. Người bạn đồng hành của mình đang ở sân bay. Và bây giờ Ngọc sẽ chạy thẳng ra sân bay đón người bạn đồng hành của mình, rồi sau đó chạy thẳng tới Nha Trang để thi đấu đối kháng. Bây giờ mình sẽ đi đón người bạn đồng hành của mình. Theo như nãy giờ mình kiểm tra thì chuyến bay của cô gái đó đã tới rồi. Và hiện giờ cô đó đang ở đâu đây. Thì bây giờ mình chỉ chạy một vòng là mình sẽ thấy cô ấy ngay. Bây giờ mình đi tìm người đồng hành của mình đây. Hi. Morgen. How are you? Wie geht es? My name is Ngọc. Hi, my name is Julia. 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 Nice to meet you, Julia. Now you are my new partner. Yes. Let's go to Nha Trang. Okay. Yeah, and we will meet our competitor Okay. there, and we will fight. Okay. So I hope we're gonna win. Sure. Yeah. Nhưng mà em muốn học tiếng Việt một chút nhé. Thì anh cố gắng nói tiếng Việt với em được không? Trời ơi, anh sẽ nói tiếng Việt với em. Okay, I will teach you. How can you pay for me if I can be your teachers? I can teach you German. German? You want to learn German? Yeah. Yes. Like a little bit. Yeah, you're so good already. A little bit có nghĩa là anh nhớ em. Đây là nhiệm vụ của hai bạn. Dạ, Bạn may mắn. cảm ơn anh nhiều. Đây là trận thi đấu đối kháng khi hai đội gặp nhau. Các bạn hãy thể hiện tinh thần đồng đội và sức mạnh cũng như sự quyết tâm trong trận này. Hai đội hãy gặp nhau vào lúc 10 giờ sáng tại cổng khu du lịch Long Phú, cách thành phố biển Nha Trang 15 km về phía bắc. MC của chương trình sẽ đón và ra nhiệm vụ cho hai đội trong ngày thi đấu đối kháng này. Xin chào mừng các bạn đã cùng Hoàng Yến đến với thành phố biển Nha Trang xinh đẹp. Và ngày hôm nay sẽ là một ngày thi đấu rất đặc biệt bởi vì chúng ta đã cùng nhau đi đến ngày thứ tư của hành trình bạn đường hợp ý. Tôi đã có người đồng hành mới rồi. Và bây giờ tôi không còn cảm thấy lẻ loi nữa và người đồng hành mới sẵn sàng. Em có thể ngồi xe máy đi lâu được không? Có, không sao. Ví dụ như đi 100-200 cây số có sao không? Không sao, Không. em đi 100 cây một ngày rồi.
đi 100 cây một ngày rồi hả? Ok em, vậy quá tốt. Và bây giờ có em thì mỗi ngày mình sẽ được cộng 5 điểm. Và cái độ của Minh Triệu cẩn thận nha. Thông báo trước. 3 days ago, from the beginning, I start with one Japanese girl. So it's very hard for me to complete the mission. And she couldn't sit on the bike. And every time, most of the time, I ride my bike alone. Và trong 3 ngày vừa qua thì cả hai đội chơi của chúng ta đã thể hiện được tinh thần đồng đội và họ đã nỗ lực cố gắng hết sức để có thể giành được ưu thế trong phần thi của mình. Và Hoàng Yến chắc chắn rằng quý vị và các bạn cũng như Hoàng Yến đây đang rất nôn nóng được gặp lại hai đội chơi của mình. Hello. Hi Neutral. How are you? How are you man? What's wrong? What's up with your hand? Và cái độ của Minh Triệu cẩn thận nha. Are you sure? Xin chào các hai đội chơi, thì không biết là thời gian vừa qua hai bạn cảm thấy như thế nào? Thật sự thì thời gian vừa qua là Minh Triệu với lại Nacho đã trải qua rất là nhiều thử thách. Đây là những trải nghiệm mà lần đầu tiên là cả hai đứa có dịp chung sức với nhau, và chương trình tương đối mới, tại vì mình không có nghĩ là lại đưa ra những cái thử thách mà khó khăn như vậy. Như Hoàng Yến cảm thấy thì Khương Ngọc đang rất là sung sức và rất là thoải mái ngày hôm nay đúng không? Thì lý do gì khiến mà Khương Ngọc cảm thấy rất là tự tin như vậy? Hôm nay mình có một người bạn mới là bạn Julia. Cả hai đội chơi của chúng ta đã có một số điểm rất là gần như là sát nút nhau, chỉ chênh nhau 10 điểm thôi. Thì đội của Khương Ngọc đang có số điểm là 235 điểm. Và đội của Minh Triệu thì có số điểm nhỉnh hơn một tí xíu, đó chính là 245 điểm. Vâng, và không biết là bây giờ các bạn đã sẵn sàng chưa? Rất sẵn sàng rồi. Xin mời các bạn đi xuống cầu tàu và chúng ta cùng đi qua cano đi đến đảo Khỉ. Yeah! How are you? I'm fine. Bye. Yes, thank you. Mình không thể tưởng tượng là mình có một người bạn đường quá hoàn hảo như vậy luôn á. Không có vấn đề gì xảy ra với cô ấy hết á. Cô ấy rất là thoải mái, rất là khỏe. Và hiện giờ chúng tôi đang rất là sẵn sàng cho cái thử thách tiếp theo. Nacho, how you feel? Say something. I feel great. Fresh air. Nha Trang is beautiful. The sea is warm. Julia, give me a hand. Ok. Xin chào khu du lịch Hòn Lao. Đây là địa điểm mà chúng tôi sẽ thực hiện thử thách. Một cái thử thách dành cho hai đội của chúng ta. Các bạn sẽ phải thi chèo thuyền kayak. Nội dung thi đấu sẽ là thi đơn nam, đơn nữ và đôi nam nữ. Trong phần thi đấu kayak này, số điểm dành cho các bạn được tính như sau. Thi đấu đơn nam, đội thắng 5 điểm. Thi đấu đơn nữ, đội thắng 5 điểm. Và thi đấu đôi nam nữ, đội thắng sẽ được 10 điểm. Và bây giờ thì Hoàng Yến xin được giới thiệu với các bạn, đây là anh trọng tài của chúng ta ngày hôm nay. Xin chào các anh chị. Chào anh. Đầu tiên là chúng ta chèo qua cái chỗ cầu vượt, chúng ta vượt qua đây. Người nào vô trước là đội đó là người thắng cuộc. Và cách chèo thì nếu chúng ta muốn qua phải thì chúng ta chèo qua bên trái, mà muốn qua bên trái thì chúng ta chèo qua bên phải. Nếu như vậy thì muốn bơi nhanh thì chèo nhanh đúng không? Còn chần chừ gì nào đúng không? Thì mời cả hai đội vào vị trí xuất phát. Bắt đầu!
Yeah. Is it hard for you? After yesterday, you will be a pro. À, vậy là sau cái thử thách ngày hôm qua là Nature đã cảm thấy là cái việc chèo trống này nó rất là dễ rồi. Can touch the same like this. Yeah. Not so deep. So whenever you feel like not confident, touch the same. Keep. Julia. Slow down. Go, you're doing great. Cũng không quá khó như là lúc đầu Minh Triệu nghĩ, nhưng mà khi mà thấy đối thủ của mình không có nắm bắt kịp cái cách thức chèo thì mình thấy cũng hơi tiếc. Với kinh nghiệm chèo thuyền và lật thuyền thu được từ ngày thứ 3 của hành trình, Nacho và Minh Triệu dễ dàng vượt qua Khương Ngọc và Julia để ghi được 10 điểm đầu tiên trong ngày thứ 4 của hành trình. Khương Ngọc và Julia đừng vội bỏ cuộc. Anh Khương Ngọc ơi, em nghĩ là phần thi tiếp theo anh phải cố gắng nhiều hơn, gấp đôi gấp 3 lần đó nha. Bây giờ là tiếp theo còn là phần thi cuối cùng của phần thi chèo thuyền kayak, đó chính là đội thi đôi nam đôi nữ. Thì nếu như mà anh đội Khương Ngọc mà thắng được phần thi này thì đội Khương Ngọc sẽ có tỷ số bằng điểm với đội Minh Triệu. Đó chính là 10 điểm. Cố gắng lên. Vâng, một chúc tất cả mọi người may mắn trong phần thi này nhé. Rồi, hai đội chuẩn bị. Bắt đầu. Some water is okay. Lên lên, lên lên. Nói chung á là mình thả khúc đầu để cho đội bạn vui một tí, hiểu không? Tại vì cái chơi này là chơi đồng đội cho nên là mình không có, đừng có biểu diễn cái kỹ thuật cá nhân, hiểu không? Khi mà mình thắng á, thì mình đừng có vội kiểu kêu á. Really good, especially because I didn't have to do
Cổ nói là cổ rất là thông thả, cổ chỉ ngồi chèo rất là nhẹ nhàng. Igor. Yeah. Có vẻ như cái chân đau của chị không còn để hoạt động được nữa. Không thể tin được, thua toàn diện trong các trận đấu đơn nam và đơn nữ. Vậy mà Khương Ngọc và Julia có thể giành chiến thắng trong phần thi chèo thuyền đôi nam nữ. Điểm số hiện nay đang rất cân bằng với cả hai đội, 10 điểm và 10 điểm. Yeah. Start from beginning. Hằng Yến xin đọc nhiệm vụ của các bạn ngày hôm nay, đó chính là các bạn hãy đến khu vực đua xe công thức 1. Mỗi người trong đội phải thực hiện đủ 5 vòng đua, đội nào nhanh hơn hoàn cảnh trước sẽ có 10 điểm và lên xe ngựa để đi đến chỗ lặn biển. Huấn luyện viên lặn sẽ đưa cho các bạn nhiệm vụ tiếp theo. Can I show you drive this one before? Long time ago. I think it's easy for you, right? Yeah, Fernando Alonso. Fernando Alonso. Hai Khương Ngọc. Anh chị bây giờ chỉ muốn trèo lên xe để lái cho nhanh thôi. Tình hình cho tới bây giờ thì vị trí của chúng ta vẫn không có gì thay đổi. Dẫn đầu là Minh Triệu, thứ hai Khương Ngọc, thứ ba Nacho và thứ tư là cô gái dịu dàng nữ tính của chúng ta, Julia. Hiện tại thì đã được 3 vòng rồi, 3 trên 5. Chúng ta vẫn còn 2 vòng nữa. Và hình như là Hằng Yến không còn thấy bóng dáng của hai cô gái của chúng ta đâu hết nữa rồi. Không biết là có chuyện gì đã xảy ra hay là kẹt lại ở đâu rồi nhỉ? Và người bạn đồng hành của Nacho đã về đến. Đợi của mình Julia đến thế thôi là. Come. Và bây giờ trong tay của Yến thì đã có bảng tổng kết điểm. Khương Ngọc 3 phút 08 giây. Nacho 3 phút 12 giây. Minh Triệu, con số rất đẹp, 4 phút chẳng.
Và Julia khá là khiêm tốn với 6 phút 30 giây. Chúng ta có đội A là tổng thời gian là 9 phút và 38 giây, tức là đội của anh Khương Ngọc và Julia. Và đội B là tức là đội của Minh Triệu và Nacho với số phút là 7 phút 12 giây. Một lần nữa chúc mừng Minh Triệu và Nacho, các bạn đã có thêm 10 điểm. Tạm thời đội Minh Triệu đang có 20 điểm, hơn đội Khương Ngọc 10 điểm. Hãy cố gắng ghi thêm nhiều điểm nữa trong thử thách tiếp theo. Và bây giờ tiếp theo cho cuộc thử thách liên hoàn lần này thì các bạn sẽ cùng nhau lên xe ngựa và anh sẽ cùng đi dạo biển. Rồi giờ đi chậm rồi đó. Trả lại đây. Các chàng trai trong đội phải lặn xuống biển để tìm chai thủy tinh có chứa thử thách tiếp theo. Lưu ý mỗi lần lấy chỉ được lấy một chai, nếu không đúng là chai có chứa thử thách, bạn sẽ lặn xuống để tìm tiếp chai khác. Đội nào tìm nhanh hơn sẽ là đội chiến thắng và nhận được 20 điểm, đội tìm tới sau chỉ có 15 điểm. Khi ống mặt xuống là cái ống thở này nó phải nằm trên mặt nước. Chứ nó không có xuống nước là When you look down the water, this one.
nhưng mà có thể thấy được chữ nhiệm vụ. That's all. Hãy di chuyển quá. Hái rau. Bạn sẽ được tiền chuỗi. Mới hai à. Thử thách của mình sẽ là đi di chuyển qua đảo Hoa Lan để hái rau, bắt cá, nấu cơm. Các bạn hãy di chuyển sang đảo Hoa Lan để thực hiện các thử thách. Và mỗi người sẽ được cung cấp nồi và củi để nấu, thì qua tới đó mình sẽ tính tiếp. Bây giờ mình biết là mình sẽ đi qua đảo Hoa Lan. Đi. Quá nguy hiểm, mình là bị còn ít đó, chứ còn mà Nacho là bị quá nhiều. Đó lý do là tại vì anh ấy di chuyển quá nhanh. Mình thì mình biết cái khu vực này nó như thế nào, cho nên là mình rất thận trọng trong việc bước mà mình còn bị. Không biết là tình hình ở dưới sao vậy? Don't see anything. Ở dưới rất là nhiều đá, và nếu mà lặn xuống thì bị đá cắt, nhưng mà phải lặn xuống thì mới thấy được cái chai đó. Vậy thì còn kết quả như thế nào thì để Hằng Yến mời huấn luyện viên ha. Nhưng mà thầy có thể chia sẻ về kết quả cũng như là quá trình mà cả hai đội đã hoàn thành trong ngày hôm nay. Kết quả thì cái đội anh Phương Ngọc này, anh là tìm cái mặt tôi đó trước. Julia đã xuất sắc tìm được đúng chai thủy tinh có chứa thử thách, 20 điểm cho đội Khương Ngọc và Julia. Tìm được chai thủy tinh chậm có vài giây mà Minh Triệu và Nacho đành ngậm ngùi nhận 15 điểm trong thử thách này. Bằng điểm hiện nay, dẫn đầu vẫn là đội Minh Triệu với 35 điểm. Đội Khương Ngọc có 30 điểm và đang dần rút ngắn khoảng cách với 5 điểm mong manh này. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp theo phần thử thách thứ ba. Thử thách thứ ba của chúng tôi sẽ là đi tới đảo Hoa Lan và sau đó sẽ được cung cấp nồi niêu xoăn chảo. Chúng tôi sẽ tự nhặt rau và sau đó mình sẽ nấu một món cá và bắt tôm. Mỗi nhóm cần nấu được 4 món là một nồi cơm niêu. Rồi gì? Thứ hai, một món cá nướng. Thứ ba, một món tôm. Thứ tư, một món rau luộc. Đội nào làm đủ 4 món trong thời gian ngắn nhất sẽ giành được chiến thắng. Bây giờ đi Hoa Lan, đi. Mỗi nhóm cần tìm nguyên liệu và nấu được 4 món. 1 là cơm niêu, 2 cá nướng, 3 là tôm cua hoặc còng và 4 là rau luộc. Đội nào làm đủ 4 món đạt tiêu chuẩn trong thời gian ngắn nhất sẽ giành chiến thắng và nhận được 20 điểm. Đội thua sẽ chỉ có 10 điểm. Đi. Chạy tới với nó. Cúc. I will go get vegetable. You get the baby crab and the fish. How many clips? Enough for the dinner. Up to you. Enough for our dinner. Take the vegetable, it's over there. We have to find from natural. Yeah, whatever we can eat, whatever vegetable we can eat. Yeah, you can put it. Okay, try, go.
Yes. You know for how many people we have to cook? Just two. Just one dish. One small dish. Okay. So maybe they didn't explain it well to you, huh? Just in the challenge, they just put you just need to get the vegetable. They không put the location you need. Chạy ra đi con. But she said I should come here. Mày đừng có nhảy nữa nha. Mày nhảy là mất. Oh no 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 no. Cá nhảy quá. Kira, where are you? Đây, đừng nhảy nha, đừng nhảy nha. À. Cái việc này thì không có gì đâu, không có gì khó lắm đâu. Đốt được lửa là một chuyện, mà quan trọng là lửa nó có cháy không là một chuyện khác. Okay, prepare vegetable. You deal this. I don't know this local way to cook so. Okay, I will do it. Okay. That's everything, no? Poor girl. Okay. No. No? What do you do? Why you can't cut them out? I thought you don't know how to do the fish. I don't know. Now I don't know.
Didn't know yet. Ginger. Fish sauce and sugar into this, and this one into this, just a little bit for. You really want to use meeting? Yeah. Vietnamese style. She's a woman, she can cook, no problem. Thực sự thì không phải là chịu không hài lòng với anh bạn này nhưng mà cái này thì nó ngoài cuộc chơi thôi, chỉ là một số vấn đề cá nhân mà cả hai giao điểm trong cuộc sống và cảm thấy là hơi khác nhau, chứ không phải là cái vấn đề trong cuộc chơi của ngày hôm nay. Nhưng mà thực sự thì ảnh chưa có bao giờ có kinh nghiệm nấu nướng kiểu của người Việt Nam mình, đặc biệt như Triệu á, còn chưa có bao giờ nấu thì không có thể nào mà đòi hỏi cái này cho biết cách được, cho nên có lẽ là chắc chỉ nhờ ảnh gì phụ một số việc nhẹ thôi, và chắc là hầu hết bữa cơm hôm nay chị phải đảm nhiệm á. Anh sẽ làm món rạm với lại tôm rang. Tôm rang một tí ngọt với lại rau luộc. Không, cái đó nó phải có một cái tí vị ngọt. Don't too much, not too much, please. Yeah. Một tí ngọt và có lẽ là mình sẽ nấu rau luộc. Anh nếu mà không phải bao lâu nữa thì anh sẽ xong 4 món cơm, 4 món ăn. Anh nghĩ 20 phút nữa xong 4 món ăn. Bây giờ chị đang bắt lò nè, chuẩn bị ram còng. Rồi sau đó là nướng cá rồi ruột rau. Cả hai đội là Đúng rồi, tại vì phương tiện khó khăn quá cho nên là chắc là cả hai đội đã gặp ý tưởng lớn gặp nhau. Chị sẽ xong 4 món ăn này đây. Không biết được tại vì hình như là chị phải xoay sở một mình rồi. No. Yeah, rice, steamed rice, and then stir with oil, like stir shrimp and scrap. Em sẽ cố gắng hết sức để hoàn thành những cái nhiệm vụ thôi trong khuôn khổ của chương trình thôi. Em không vui vì những bất đồng lúc trước, chứ không phải là vì anh ấy không giúp được em. Bây giờ mình đang lo lắng cho món cơm thôi. Món cơm nó có vẻ hơi căng á. Chứ bây giờ tình hình là cơm này nó đang rất khê. Để mình thử một miếng coi. Cơm không phải cơm nhão. Cơm đã chín nhưng mà nó hơi nhão. Cổ nói là cổ có thể nấu cơm. Cái vấn đề gì? No. Boil in the water first and then put the yeah. Tại cô ấy nói là cổ thường xuyên nấu. Mình cảm thấy cái người bạn này rất là hợp tác, rất là muốn làm, và cái chuyện đó là điểm cộng rất lớn rồi. Còn cái chuyện mà có thể nếu như người ta không làm được thì từ từ người ta sẽ làm được, chứ mình không có thể ép được. Mỗi người mình phải làm quen từ từ. Không biết liệu có hơi sống không? No. Báo với đội bạn là đội mình đã xong nha. Wait, I will do this. Nhưng mà nhìn là rất đẹp, rất ngon. Nhưng mà cái vấn đề là mình đây là mình nếu như mình có nhiều thời gian thì mình có thể có quyền làm đẹp và có quyền làm hấp dẫn. Nhưng mà đây là Thi thì cái ưu tiên đầu tiên là phải làm, thứ nhất là phải làm xong món cá nướng, rau luộc, món tôm hoặc rạm và cơm. Cái thứ hai là phải làm nhanh, và thứ ba là ăn được. Yeah, good luck. Yeah. See.
Very small, simple. Đội của Minh Triệu vừa mới làm thì xong nãy giờ rồi, nhưng mà Triệu muốn món ăn lúc nào cũng phải đẹp. Tại vì nói chung là mình cũng bị ảnh hưởng nghề nghiệp một xíu. Mình làm nghệ thuật thì nói chung nó phải có tính nghệ thuật trong tất cả mọi việc mình làm. Cho nên là nãy giờ Triệu cũng dành một lượng thời gian để mà trang trí cho nó trông đẹp mắt hơn và có thể ăn ngon hơn. Trước mắt tôi xin chào các anh chị đã tham gia cái chương trình ngày hôm nay. Tôi đại diện cho công ty du lịch Long Phú. Theo cái tỷ lệ của chương trình thì chúng ta phải nấu một bữa cơm. Trong đó tôi sẽ chấm theo 2 cái mức điểm. Nếu đội nào nhanh hơn và nấu đạt được tiêu chuẩn đúng món ăn, đạt được cái chất lượng của món ăn thì sẽ được 20 điểm. Còn nếu đội nào thời gian chậm hơn mà đạt được cái tiêu chuẩn của món ăn thì sẽ được 10 điểm. Tôi sẽ thử cái món ăn của đội mà đã hoàn thành trước. Anh thử đi anh. Em mời anh. Nhưng mà sao rau ít quá vậy anh? Anh thích. Trời ơi, cái rau chỉ là điểm thôi, điểm xiết thôi em. Rau là một món đó. Ừ. Vậy là không đủ số lượng rồi đó. Không, ai yêu cầu số lượng đâu, người ta đòi hỏi là cái nguyên vật liệu thôi. Cái này là để biểu diễn thôi nha anh, cái này là để trang trí, còn phần này ăn. Tại vì em sợ anh mất công gắp xương. Dạ. Ngon. Thơm. Em làm miếng rau chơi anh. Dạ. Ngon. Miếng tôm anh. Anh ngồi đi, anh thử ngồi đi. Dạ, con tình tụi em lắm chú. Trời ơi, mất công ảnh quá, làm phiền ảnh quá. Thấy chưa, can we sit beside him? 5 star. Dạ. Không có gì. Michelin star. We can sit here. Không biết thời gian. Ngồi ké đi. Thời gian có thể là đội của Chút xíu rồi. Cơm sống rồi. Anh ăn đồ ăn. Anh ơi, anh ăn thử cá nướng tiêu đi anh. Nướng tiêu đâu? Cá nướng thì phải ướp tiêu. Wow. Rồi, sau khi tôi đã thử xong các món ăn của hai bạn thì nói chung tôi đánh giá hai bạn đã hoàn thành cái chất lượng của món ăn. Cơm nấu chín, rau luộc chín, cá nướng chín. Các bạn hoàn thành một bữa ăn rất là đầy đủ. Mỗi nhóm cần tìm nguyên liệu và nấu được 4 món. 1 là cơm niêu, 2 cá nướng, 3 là tôm, cua hoặc còng và 4 là rau luộc. Đội nào làm đủ 4 món đạt tiêu chuẩn trong thời gian ngắn nhất sẽ giành chiến thắng và nhận được 20 điểm. Đội thua sẽ chỉ có 10 điểm. Chất lượng của món ăn Ngon. thì là đạt yêu cầu. Dạ đúng rồi, dạ. Chúc mừng. Yeah, we win. Yeah. Mặc dù mâm cơm của Minh Triệu và Nacho được trang trí rất đẹp nhưng rất tiếc, Khương Ngọc và Julia đã chuẩn bị xong mâm cơm trước và được đánh giá là đạt tiêu chuẩn. 20 điểm cho đội Khương Ngọc, 10 điểm dành cho đội của Minh Triệu. Vậy là Khương Ngọc và Julia đã có một cú lội ngược dòng ngoạn mục, họ đang có 50 điểm. Theo sau là Minh Triệu và Nacho với 45 điểm. Bye. Amazing. Em chậm mà chắc, cho nên mới chậm hơn được ảnh mấy giây đó. Mà người ta trang trí biết bao nhiêu là thứ. Phần quan trọng nhất của ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng xem người đồng hành của tôi, người đồng hành mới của tôi và tôi hiểu ý nhau như thế nào và cái điểm hiểu ý của Minh Triệu với Nacho như thế nào bằng cái phong bì tại đây. Đội Nacho Minh Triệu, tuy rằng các bạn đã phối hợp rất ăn ý trong hầu hết các hoạt động, nhưng đến cuối ngày các bạn đã xảy ra một số tranh luận, trong đó có một thành viên đã có một số phàn nàn về người đồng hành của mình. Thực sự thì không phải là Triệu không hài lòng về anh bạn này. Em không vui vì những bất đồng lúc trước, chứ không phải là vì anh ấy không giúp được em. Thật tiếc, với phần hiểu ý đồng đội này, đội Minh Triệu chỉ giành được có 10 điểm vì vẫn còn nhiều bất đồng khi làm việc cùng nhau. How do you feel about me? Yeah. Great. You're amazing. Amazing. How do you feel about me? You are my new partner and
you try your best, even though you can do some mission, but it doesn't matter. Really good, especially because I didn't have to do anything. Yeah. But he did everything. Mình cảm thấy cái người bạn này rất là hợp tác, rất là muốn làm. Và cái chuyện đó là điểm cộng rất lớn rồi. Còn cái chuyện mà có thể nếu như người ta không làm được thì từ từ người ta sẽ làm được, chứ mình không có thể ép được. Mỗi người mình phải làm quen từ từ. Bây giờ là phần nhận xét của đội Julia và Phương Ngọc. Tuy rằng đây là ngày đầu tiên Julia tham gia hành trình, ban đầu với hai bạn còn có một số phối hợp chưa ăn ý, nhưng càng về sau cả hai bạn đều rất nỗ lực và đã phối hợp ăn ý và không hề có một lỗi phàn nàn nào dành cho bạn đồng hành của mình. Trong khi đó, Khương Ngọc và Julia đã phối hợp rất ăn ý, 20 điểm dành chọn là hoàn toàn xứng đáng. Ngày hôm nay chúng ta đã trải qua rất nhiều thử thách. Tổng điểm của ngày hôm nay thì Phương Ngọc nghĩ là ngày hôm nay mình có quyền tự tin là mình sẽ hơn đội bên kia. Như vậy là kết thúc ngày thứ tư của hành trình bạn đường hợp ý. Đội Minh Triệu và Nacho mới chỉ ghi thêm có 55 điểm, trong khi Khương Ngọc và Julia rất xuất sắc có thêm 70 điểm. Sau 4 ngày rong ruổi khắp nơi để thực hiện nhiệm vụ, đội Khương Ngọc đã vươn lên dẫn đầu với 305 điểm. Bám sát nút là Minh Triệu và Nacho với 300 điểm. Thử thách nào sẽ chờ họ ở phía trước? Khoảng cách 5 điểm liệu có đủ an toàn? Ngày thứ 5 của hành trình sẽ còn những bất ngờ gì? Tất cả sẽ có trong tập 5 của bạn đường hợp ý. Đừng quanh co, sương đêm lại có gió, xóa hết mọi âu lo, đêm dài màu sắc. Tương lai còn thênh thang, hát ca vang qua không gian, quên bao điều lo toan, ngần ngại toan tính. Đi ngày đàn học thêm sàn khôn, bước chậm chậm và rất từ tốn, tương lai còn dài chưa vội vã.